cho đến khi doanh thu công ty từ hàng trăm triệu tụt dốc xuống con số không. Vợ của tổng tài lúc này mới nhận ra điều bất thường. Cô ấy lập tức gọi giám đốc kinh doanh đến, gọi Diệp Phàm đến văn phòng cho tôi. Lúc cậu ta còn ở đây, đơn hàng của công ty làm không xuể. Chưa bao giờ xảy ra tình trạng này. Giám đốc kinh doanh ngơ ngác nhìn cô ấy. Liêu tổng, Diệp Phàm đã dẫn cả đội của mình nghỉ việc rồi. Cô quên rồi sao? Người vợ Liễu Như Yên kinh ngạc đứng bật dậy. Cô ta lúc này mới nhớ ra tôi đã ký hợp đồng 300 triệu cho công ty. Hôm đó cô ấy hớn hở hứa tặng tôi một chiếc Lamborghini, nhưng lại rút từ ngăn kéo ra một chùm chìa khóa xe. Trên chìa khóa treo một mô hình Lamborghini đại ngưu. Cô ấy sờ vào mô hình xe cười cười nói: "Chồng ơi, năm nay dòng tiền của công ty hơi eo hẹp. Khoản thanh toán tháng sau mới về. Năm sau em bù cho anh một chiếc Lamborghini trâu thật được không?" Các đồng nghiệp xung quanh hùa theo trêu chọc. Giọng của Trần Trạch vang lên đầu tiên. Cậu ta là trợ lý CEO của Liễu Như Yên, mới vào làm nửa năm tốt nghiệp cao đẳng, nhưng lại có thể bỏ qua phòng nhân sự để vào thẳng trong công ty. Sớm đã có lời đồn về mối quan hệ mờ ám. Giờ phút này, cậu ta đứng bên cạnh Liễu Như Yên, khuôn mặt nở nụ cười nịnh nọt. Liễu tổng thật quan tâm đến giám đốc Diệp. Món quà này thật có ý nghĩa, còn lãng mạn hơn cả xe thật ấy chứ. Tôi để ý thấy cậu ta đang cầm chiếc chìa khóa xe đại ngưu đời mới nhất. Chiếc xe đó tôi đã thấy ở cửa hàng Fancy tuần trước. Chắc lại là phần thưởng của Liễu Như Yên. Tôi cố nhếch mép cười gượng, nhưng đầu ngón tay lạnh như vừa nhúng vào nước đá. Tháng trước Liễu Như Yên không nói một lời, duyệt 2 vạn tệ kinh phí team building cho Trần Trạch, bảo cậu ta dẫn mấy người mới đi suối nước nóng. Nhưng đội của tôi thức đêm sửa phương án. Tuần đó tôi xin mua một thùng cà phê cho tỉnh táo. Cô ấy đều từ chối với lý do công ty tiết kiệm chi phí. Cuối cùng vẫn là tôi tự bỏ tiền túi ra mua cho anh em. Sau khi tiệc ăn mừng kết thúc, tôi ngồi trong xe lướt điện thoại, vô tình bấm vào vòng bạn bè của Trần Trạch. Bài đăng mới nhất là từ nửa tiếng trước. Ảnh chụp là một chiếc Lamborghini đại ngưu. Kèn dòng trạng thái: "Người thật lòng yêu bạn sẽ không bao giờ để bạn phải chờ đợi, chỉ dành cho bạn sự thiên vị duy nhất." Trong phần bình luận, lượt thích của Liễu Như Yên nằm chiếm trệ. Còn trả lời một câu: "Thích là tốt rồi. Lần sau đi đặt cọc mẫu này cho em." Tôi nhìn chằm chằm vào dòng trả lời đó, ngón tay bất giác xoa xoa vết bút dạ chưa khô trên cổ tay. Vết mực đen lem ra ngón tay như một sự chế giễu không thể rửa trôi. Hóa ra không phải dòng tiền của công ty eo hẹp, chỉ là tôi không xứng đáng được đối xử ngang hàng với Trần Trạch. Tôi không làm ầm ĩ, bình tĩnh bấm thích rồi thoát khỏi vòng bạn bè. Tôi muốn xem cậu ta sẽ bịa ra lý do gì để lấp liếm. Chưa đầy 5 phút, điện thoại của Liễu Như Yên gọi tới. Giọng điệu có chút hoảng loạn: "Anh Phàm, anh đừng hiểu lầm. Em mua xe cho anh Trạch là để khích lệ cậu ấy. Dạo này cậu ấy theo sát vật liệu cho Hân Mang rất vất vả. Đây là phúc lợi nhân viên. Anh bỏ lượt thích đó đi. Rồi giúp em đính chính một chút. Nói chúng ta là quan hệ cấp trên cấp dưới bình thường." Cô ta ngừng một chút rồi dịu giọng: "Em hứa với anh, mùa đông năm nay bù đắp tuần trăng mật, đi Thụy Sĩ trượt tuyết. Không phải anh vẫn luôn muốn đi sao?" Những cái bánh cô ta vẽ ra ngày càng lớn. Tôi nghe đã ngán, ăn cũng không nổi nữa. 10 năm trước cô ta hứa có tiền sẽ mua xe, sau đó đổi thành công ty lên sàn sẽ mua đồng hồ. Bây giờ lại đổi thành chờ năm sau mua đại ngưu. Tôi tựa lưng vào ghế nhìn ánh đèn nhiên lướt qua cửa sổ. Những vệt sáng đó giống hệt như tình cảm lúc mờ lúc tỏ giữa chúng tôi. Tôi lạnh lùng nói: "Không cần phiền phức nữa, chúng ta ly hôn đi." Đầu dây bên kia im lặng 2 giây. Ngay sau đó là giọng nói ôn hòa nhưng pha chút bực bội của Liễu Như Yên: "Diệp Phàm, anh đừng quậy nữa. Hôn nhân không phải trò đùa. Em cảnh cáo anh, không có lần sau đâu." Giọng cô ta lại cứng rắn lên: "Cơ hội em cho anh rồi. Là anh không trân trọng. Đừng trách em không nể mặt anh." Điện thoại bị cúp một cách thô bạo. Tôi nhìn màn hình tối đen, thở dài một hơi. Cô ta không biết lần này tôi nói thật. Sáng sớm hôm sau, tôi mang theo đơn ly hôn đã chuẩn bị săn đến cục dân chính. Người xếp hàng dài ra tận cửa. Tôi tìm một băng ghế dài gần cửa sổ, ngồi xuống lướt điện thoại. Vòng bạn bè của Trần Trạch đã bùng nổ. Thành viên nhóm của tôi đang xã họa lực trong phần bình luận. Không ai nể năng gì. "Ôi xe đẹp thật đấy. Ai không biết, con tưởng là tín vật định tình Liễu tổng tặng ấy chứ. Chứ khích lệ nhân viên thì ai lại dùng siêu xe bao giờ." Đây là anh Kiều, giám đốc thiết kế của nhóm tôi. Tuần trước cậu ấy đã sửa phương án 3 lần cho Trần Trạch. Cuối cùng công lao lại thuộc về Trần Trạch hết. Chứ còn gì nữa. Lúc chúng ta thức đêm sửa phương án Hân Mang, sao không để Liễu tổng khích lệ chúng ta bằng siêu xe? Hay là chỉ nhân viên 1 mét dẻo quẹo mới xứng đáng? Bình luận của Tiểu Mãn còn thẳng thừng hơn. Cậu ấy tháng trước bị Trần Trạch cướp mất ý tưởng. Liễu Như Yên còn bênh Trần Trạch, nói người mới cần được khích lệ. Tôi nhìn những bình luận đầy lửa giận này, trong lòng vừa chua xót vừa ấm áp. Những người anh em của tôi luôn như vậy, miệng thì không tha ai nhưng luôn đứng về phía tôi. Đang định nhắn tin bảo họ dừng lại, thì trong nhóm chat công việc bỗng hiện lên thông báo của Liễu Như Yên, dòng chữ in đậm màu bạc vô cùng chói mắt. Trong giờ làm việc, lướt điện thoại cả diễn sẽ bị trừ 1/2 lương tháng đó, trừ hết KPI. Nếu tái phạm sẽ đổi việc trực tiếp. Danh sách xử phạt đính kèm còn chói mắt hơn. Anh Kiều, Tiểu Mãn và 3 thành viên khác thức đêm cùng tôi đều có tên trong danh sách. Còn những nhân viên khác thích và bình luận ngưỡng mộ Trần Trạch thì không một ai bị phạt. Điện thoại của tôi lập tức bị tin nhắn nhấn chìm. Tiểu Mãn gửi tin nhắn thoại, giọng tức đến run rẩy: "Anh Phàm, Liễu Như Yên làm vậy rõ ràng quá rồi. Rõ ràng là cố tình nhắm vào chúng ta. Cô ta sợ chúng ta nói đỡ cho anh nên kiếm cớ phạt tiền chúng ta. Cục tức này chúng ta không nuốt trôi được. Anh à, hay là chúng ta nghỉ việc, đi theo cái loại sếp thiên vị này không có tương lai đâu." Anh Kiều cũng gửi tin nhắn, kèm theo một biểu tượng cảm xúc lật bàn. Theo sau là một loạt biểu tượng tức giận.
Nhìn dáng vẻ căm phẫn của họ, sống mũi tôi cay xe. Kết hôn 7 năm, Liễu Như Yên quá hiểu điểm yếu của tôi. Tôi rất bao bọc người của mình, những anh em trong đội đều là người cùng tôi gây dựng sự nghiệp, còn thân hơn cả người nhà. Trước đây mỗi lần tôi mâu thuẫn với cô ta đều lấy thành viên nhóm tôi ra để xử lý, hoặc là giảm lương, hoặc là điều chuyển công tác, ép tôi phải cúi đầu thỏa hiệp. Có lần tôi tranh cãi với cô ta, nói cô ta không nên coi thường cống hiến của nhân viên cũ. Hôm sau cô ta điều anh Kiều sang phòng hành chính, với lý do hòa mỹ là luân chuyển học hỏi, bắt một giám đốc thiết kế đi làm việc bưng trà rót nước. Cuối cùng vẫn là tôi phải hạ mình xin lỗi cô ta. Anh Kiều mới được quay về bộ phận sáng tạo. Nhưng lần này tôi không muốn nhịn nữa. Tôi gọi điện cho Lộ Trạch, CEO của quảng cáo Phong Khởi. Tháng trước anh ta còn tìm tôi, muốn lôi kéo tôi về làm giám đốc sáng tạo, nói là đã ngưỡng mộ năng lực của tôi từ lâu. Lộ tổng, tôi suy nghĩ kỹ rồi. Tôi đồng ý gia nhập Phong Khởi. Tôi ngưng một chút, nói thêm, nhưng tôi có một điều kiện, tôi muốn đưa cả đội của tôi cùng sang, bao gồm anh Kiều, Tiểu Mãn và 3 nhà thiết kế nữa. Lộ Trạch ở đầu dây bên kia gần như reo lên ngay lập tức. Quá tốt rồi, giám đốc Diệp, đừng nói một điều kiện. 10 điều kiện tôi cũng đồng ý. Lương của mỗi người trong đội anh tăng gấp đôi, thường KPI cao gấp 3 lần hiện tại. Tôi sẽ bảo soạn hợp đồng ngay hôm nay, có thể ký luôn. Cúp điện thoại, lòng tôi như chút được gánh nặng. Đội của tôi là trụ cột cốt lõi của công ty. Năm ngoái đã giành 7 giải thưởng lớn của ngành. Chỉ riêng khách hàng hân măng này là anh Kiều đã thức đêm sửa 10 mấy bản thiết kế mới chốt được. Liễu Như Yên coi họ là con bài thương lượng, nhưng cô ta quên rằng những người anh em này mới là hậu phương vững chắc nhất của tôi. Cho tôi xử lý xong thủ tục nhận việc cho cả đội thì trời đã tối. Tôi đưa đơn ly hôn cho nhân viên cục dân chính, nhưng đối phương nhiều mày. Thưa anh, cần phải xác nhận tình cảm vợ chồng đã rạn nứt. Tốt nhất là vợ anh cũng đến đây, hoặc cung cấp bằng chứng liên quan. Tôi gọi cho Liễu Như Yên, cô ta liên tục cúp máy. 10 phút trôi qua, cặp vợ chồng xếp hàng sau tôi bắt đầu lộ vẻ mất kiên nhẫn. Nhân viên cũng thở dài. Anh có bằng chứng nào khác không? Ví dụ như bằng chứng đối phương ngoại tình, bạo hành gia đình. Tôi bất đắc dĩ mở điện thoại, mở vòng bạn bè của Trần Trạch. Bài đăng mới nhất là video quay tối qua. Liễu Như Yên đang nấu ăn trong bếp nhà cậu ta, đeo tạp giày hoạt hình màu hồng, luống cuống tay chân dán bít tết, dầu bắn vào tay cũng không để ý. Trần Trạch đứng bên cạnh cầm điện thoại, vừa quay vừa cười. Bữa tối tình yêu do Liễu tổng tự tay làm, ngon hơn cả Michelin. Trong video còn thấy cả rượu vang và nến trên bàn trà phòng khách. Rõ ràng là một bữa tối lãng mạn cho hai người. Tôi lại lật ra danh sách quà tặng Liễu Như Yên mua cho Trần Trạch. Tháng trước là đồng hồ Ketty 38.000, tháng trước nữa là cặp tài liệu như vậy 22.000. Còn có chiếc đồng hồ phiên bản giới hạn vừa mua hơn 200.000. Nhân viên xem xong nhìn tôi với ánh mắt đồng cảm. Không làm khó nữa, ngày mai anh đến lấy giấy ly hôn nhé, mang theo bản sao chứng minh thư của vợ anh. Lúc bước ra khỏi cục dân chính, Liễu Như Yên cuối cùng cũng gọi lại. Bây giờ anh biết vội rồi à? Em nói cho anh biết, em vẫn đang bực đấy. Anh nói gì cũng vô dụng. Tối nay em có việc bận, không về nhà đâu. Anh tự kiểm điểm lại thái độ của mình đi. Đầu dây bên kia vọng lại giọng của Trần Trạch. Chị Như Yên, tiệc sinh nhật tối nay em mặc sơ mi trắng hay sơ mi xanh thì đẹp hơn ạ? Liễu Như Yên vội vàng nói, cúp máy đây, rồi ngắt điện thoại. Tôi nhìn màn hình tối đen cười nhạt. Hôm nay không phải sinh nhật tôi, cũng không phải của cô ta, là của Trần Trạch. Liễu Như Yên có ám ảnh tuổi thơ nghiêm trọng. Bố mẹ cô ta ly hôn đúng vào ngày sinh nhật 10 tuổi. Vì vậy từ nhỏ cô ta đã rất sợ tổ chức sinh nhật. Tôi ở bên cô ta 10 năm, chưa bao giờ dám nhắc đến việc tổ chức tiệc sinh nhật. Ngay cả bánh sinh nhật cũng chỉ dám mua loại nhỏ nhất. Nhưng bây giờ cô ta vì Trần Trạch mà phá lệ, tỉ mỉ chuẩn bị tiệc sinh nhật, còn đắn đo xem nên mặc gì. Tình yêu đúng là liều thuốc tốt, có thể chữa lành mọi vết thương. Đáng tiếc tôi chưa bao giờ là thuốc của cô ta. Tôi không về nhà mà đưa cả đội đến thẳng quảng cáo Phong Khởi để ký hợp đồng. Lộ Trạch đích thân ra tận cửa công ty đón tiếp. Anh ta mặc một bộ VC thường ngày, nụ cười hòa nhã, trông chân thành hơn Liễu Như Yên vài phần. Anh ta dẫn chúng tôi vào phòng họp rộng rãi. Họ đã sớm chuẩn bị hợp đồng ngay ngắn trên bàn. Lương và phúc lợi của mỗi người đều được ghi rõ ràng. Lương giám đốc thiết kế của anh Kiều từ 20.000 tăng lên 45.000. Lương biên kịch của Tiểu Mãn từ 15.000 tăng lên 38.000. Ngay cả nhà thiết kế mới vào làm nửa năm cũng nhận được 25.000, gấp hơn gấp đôi so với ở công ty Liễu Như Yên. Giám đốc Diệp, văn phòng cho đội của anh tôi đã sắp xếp xong rồi. Ở tầng cao nhất ngay phía đông, căn phòng có ánh sáng tốt nhất. Bên ngoài cửa sổ sát đất là view sông. Lộ Trạch đưa cho tôi một tách cà phê nóng, cười nói thêm, ngoài ra sếp thấy các anh vừa hoàn thành dự án lớn. Tôi duyệt cho các anh một tuần nghỉ phép có lương. Đợi bàn giao xong công việc thì hãy đi thư giãn thật tốt nhé. So với những tấm xét khống mà Liễu Như Yên vẽ ra, sự thực tế của Lộ Trạch khiến tôi ấm lòng. Anh Kiều lén ra hiệu cho tôi, khẩu hình miệng là chọn đúng rồi. Tiểu Mãn thì phấn khích vỗ vỗ vai tôi, nhỏ giọng nói, sau này không cần phải chịu ấm ức nữa. Ký hợp đồng xong, các thành viên trong nhóm vây quanh tôi ríu rít. Anh Phàm, anh tuyệt đối đừng mềm lòng quay lại. Cái lại phụ nữ như Liễu Như Yên, không biết cô ta tưởng mình là ai chứ? Dùng chúng ta làm con bài thương lượng. Lần này chúng ta đi rồi, xem công ty của cô ta còn hoạt động được không? Tôi nhìn dáng vẻ căm phẫn của họ, ký ức đột nhiên quay về 10 năm trước. Lúc đó tôi mới khởi nghiệp, đội chỉ có 3 người, chúng tôi, Kiều, và chúng tôi chen chúc trong căn phòng tôi trọ. Đến trước đây 10 m² để sửa những dự án nhỏ thành công. Liễu Như Yên lúc đó vẫn còn thức đêm cùng chúng tôi, chạy khắp nửa con phố để mua đồ ăn đêm nóng hổi cho chúng tôi, nói rằng sau này chúng ta cùng nhau đưa công ty phát triển lớn mạnh để mọi người đều có cuộc sống tốt đẹp. Bắt đầu thay đổi từ khi nào?
Có lẽ là sau khi doanh thu hàng năm, cô ta bắt đầu các buổi tiệc xã giao kinh doanh. Quen biết ngày càng nhiều người. Tâm tư cũng ngày càng thay đổi. Cô ta bắt đầu nói làm kinh doanh phải biết linh hoạt. Đối với cấp dưới, miệng lưỡi ngọt ngào như Trần Trạch thì đặc biệt khoan dung. Ngay cả khi cậu ta phạm lỗi cũng chỉ nhẹ nhàng cho qua. Còn với những người cũ như chúng tôi thì ngày càng hà khắc, cảm thấy chúng tôi không biết linh hoạt. Thôi đừng tức giận nữa. Tôi vỗ tay. Hôm nay tôi mời chúng ta đi ăn hải sản. Không say không về. Cả nhóm reo hò vây quanh tôi đi ra ngoài. Chúng tôi chọn một quán hải sản bình dân. Vừa tìm được chỗ ngồi gần cửa sổ thì tình cờ thấy Liễu Như Yên cũng ở đó ngồi bàn chèo đối diện. Cô ta đang nhìn chằm chằm về phía chúng tôi với vẻ mặt như đóng băng. Tôi giả vờ không thấy, bảo anh Kiều gọi món. Cậu ta cầm thực đơn lật qua lật lại, toàn gọi ghẹ, so điệp. Những loại hải sản, món quà hoàng đế đắt nhất cũng không thèm nhắc đến, còn lén ra hiệu cho tôi. Ý là đừng tiêu nhiều tiền quá. Tôi thấy ấm lòng. Những người anh em này luôn như vậy, miệng thì la hết đòi xử đẹp tôi một bữa, nhưng thực tế lại luôn nghĩ cho tôi. Liễu Như Yên đột nhiên bước tới, kéo chiếc ghế bên cạnh tôi ra và ngồi xuống. Giọng điệu có ý thỏa hiệp. Anh Phàm, đừng quậy nữa. Việc các anh tự ý nghỉ làm hôm nay em sẽ bỏ qua. Hình phạt trước đó cũng hủy bỏ. Ngày mai quay lại công ty làm việc được không? Tay cô ta đặt lên vai tôi, dùng lực không nhẹ, giống như đang ép tôi gật đầu. Tôi lại cười. Liễu tổng cô có nhầm không vậy? Chúng tôi nghỉ việc rồi. Giờ không phải là nhân viên của cô nữa. Liễu Như Yên sững sờ một lúc rồi cười lạnh. Diệp Phàm, anh lại chơi trò lạ mềm buộc chặt à? Không có chữ ký của tôi, các anh làm sao mà nghỉ việc được? Anh Kiều không nhịn được lên tiếng. Liệu tổng cô quên rồi à? Buổi sáng lúc chúng tôi đến làm thủ tục nghỉ việc, phòng nhân sự có gọi cho cô. Cô nói đang bận đi xem phim với Trần Trạch, bảo họ tự xử lý, đừng làm phiền cô. Sắc mặt Liễu Như Yên lập tức tái mét. Cô ta tức giận, rút điện thoại ra, gọi cho phòng nhân sự ngay trước mặt chúng tôi. Giọng nói gầm lên như không thể kìm nén. Đội của Diệp Phàm nghỉ việc mà cô dám duyệt à? Cô không biết họ là nòng cốt của công ty sao? Không có họ dự án tiếp theo của Hân Măng ai sẽ làm? Cô muốn công ty phá sản à? Đầu dây bên kia không biết đã nói gì. Liễu Như Yên càng tức giận hơn. Đồ vô dụng, cô dọn đồ cút đi ngay cho tôi. Tôi tuyển cô về là để làm việc, không phải để làm người rũ bỏ trách nhiệm. Cúp điện thoại, cô ta lại quay sang thuyết phục tôi. Anh Phàm, đều là do cấp dưới không hiểu chuyện. Anh và đội của anh quay lại đi, em tăng lương cho. Anh Kiều làm giám đốc sáng tạo, Tiểu Mã làm trưởng nhóm biên kịch được không? Tôi nhìn bộ dạng giả tạo của cô ta, cái lỗi sơ đẳng mà Trần Trạch gây ra tháng trước. Cậu ta đã đổi màu chủ đạo của thương hiệu Hân Mang từ vàng sâm banh thành vàng hồng, khiến 5.000 bản tài liệu quảng cáo đã in trở thành giấy lộn. Thiệt hại mười mấy vạn. Lúc đó Liễu Như Yên chỉ nhẹ nhàng nói một câu, người mới khó tránh khỏi sai sót. Lần sau chú ý, còn không nỡ nói nặng một lời. Không cần đâu. Tôi cầm lấy thực đơn cố tình chỉ vào món qua hoàng đế. Anh Kiều, qua hoàng đế này trông ngon đấy. Gọi một con đi. Hôm nay tôi mời, đừng khách sáo. Mặt Liễu Như Yên lập tức tái đi. Cô ta tức giận đứng bật dậy. Diệp Phàm anh đừng có quá đáng. Con qua đó hơn 3.000 tệ đấy. Anh tưởng mình giàu lắm à? Quá đáng. Tôi đặt thực đơn xuống, ánh mắt lạnh lùng. Liễu Như Yên, lúc cô mua siêu xe cho Trần Trạch, sao không nói là quá đáng? Lúc cô phạt tiền lương của đội tôi, sao không nói là quá đáng? Con qua 3.000 tệ này còn chưa đắt bằng cái cà vạt cô mua cho Trần Trạch đâu nhỉ? Cô ta bị tôi hỏi đến cứng họng, lồng ngực phập phồng dữ dội. Cuối cùng chỉ có thể hằn học lườm tôi một cái, quay người bỏ đi nhanh. Trần Trạch không biết từ xó nào chui ra, leo đèo đi theo sau cô ta. Lúc đi ngang qua bàn chúng tôi còn cố tình hất cằm lên, khuấy miệng nhắc lên nụ cười chế nhạo. Cái vẻ mặt đó y hệt con gà trống vừa thắng trận. Anh Kiều tức giận định đuổi theo nói lý lẽ. Tôi cản cậu ta lại, đừng chấp nhặt với cậu ta, không đáng. Thực ra trong lòng tôi hiểu rõ, cái loại phụ nữ đứng núi này trong núi nọ như Liễu Như Yên, ai thích thì cứ việc. Tôi không thèm. Tôi cầm đũa gấp cho Tiểu Mãn một con sò điệp. Ăn nhanh đi kẻo nguội. Ăn hải sản xong, tôi dẫn cả nhóm đi xem văn phòng mới, địa chỉ không xa Phong Khởi. Ở tầng 18 của một tòa nhà văn phòng view sông, ánh sáng cực tốt, không gian cũng rộng, gấp đôi văn phòng cũ, mỗi người đều có chỗ ngồi riêng. Chỗ gần cửa sổ còn được ngăn ra làm phòng họp nhỏ, bảng trắng và thiết bị máy chiếu đều đầy đủ. Mọi người hào hứng lên kế hoạch cho chỗ ngồi của mình. Anh Kiều nói muốn đặt bảng vẽ thiết kế bên cửa sổ, ánh sáng tốt thì vẽ bản thảo sẽ chuẩn hơn. Tiểu Mãn thì muốn đặt một chiếc ghế lười ở khu vực biên để có thể thoải mái hơn. Tôi nhìn dáng vẻ bận rộn mà phấn khích của họ, trong lòng lại thấy trống rỗng một cách kỳ lạ. Nhớ lại những ngày cùng Liễu Như Yên trang trí công ty. Lúc đó chúng tôi tự tay sơn tường dán giấy, còn cố ý treo một tấm áp phích ngôi sao bóng tôi yêu thích nhất trong văn phòng. Tôi nói muốn biến công ty thành một nơi ấm áp như nhà. Giờ nghĩ lại đó chẳng qua chỉ là vô kỳ. Cô ta tỉ mỉ diễn cho tôi xem. Một khi cảm giác mới mẻ qua đi, liền vứt bỏ không thương tiếc. Bận đến đêm khuya, tôi mới lê tấm thân mệt mỏi về nhà thu dọn đồ đạc. Mở cửa phòng khách không bật đèn, chỉ có màn hình tivi đang sáng. Liễu Như Yên co ro trên sofa, tay cầm chai rượu vang đã uống quá nửa, ánh mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào màn hình đang nhấp nháy. Anh còn biết đường về à? Giọng cô ta khàn khàn, hơi rượu phả vào mặt. Em còn tưởng anh chạy theo Lộ Trạch rồi, không bao giờ quay về nữa. Tôi mặc kệ cô ta đi thẳng vào phòng ngủ.
bắt đầu xếp quần áo. Liễu Như Yên đột nhiên đứng dậy chặn tôi lại. Tủ quần áo là em mua, anh không được phép động vào. Tôi thu tay lại, cô ta lại hét lên, sofa cũng là em mua, anh không được ngồi. Nhìn cô ta vô lý như một đứa trẻ đang hờn dỗi. Tôi chỉ thấy trẻ con và nực cười. Trước đây mỗi lần chúng tôi cãi nhau, cô ta đều dùng cách này để ép tôi thỏa hiệp. Có lần cô ta đi tiếp khách đến nửa đêm mới về. Tôi nói nhiều hơn vài câu, cô ta liền thay khóa cửa nhà, để tôi đứng ngoài cửa suốt 2 tiếng đồng hồ. Cuối cùng vẫn là tôi phải xuống nước xin lỗi. Cô ta mới nguôi giận mở cửa. Như Yên, chúng ta ly hôn rồi. Tôi lấy giấy chứng nhận ly hôn đặt trước mặt cô ta. Ngày mai em tự đến cục dân chính lấy phần của em đi. Anh đã nói với nhân viên rồi. Ánh mắt Liễu Như Yên rơi vào tờ giấy ly hôn. Đồng tử co rút mạnh. Em ký lúc nào? Diệp Phàm, anh làm giả giấy tờ là phạm pháp đấy. Tôi bất đắc dĩ nhắc nhở cô ta. Em quên rồi à? 3 năm trước lúc chúng ta chuyển nhà mới, đã ký một bản thỏa thuận ly hôn cất trong két sắt. Nói nếu ai phản bội đối phương trước, người còn lại có thể trực tiếp dùng nó để ly hôn. Liễu Như Yên toàn thân chấn động. Rõ ràng là đã nhớ ra chuyện này. Lúc đó chúng tôi vừa chuyển vào căn nhà 200 m² này. Cô ta ôm tôi làm nũng nói sẽ không bao giờ phản bội, nhưng tôi vẫn kiên quyết đòi ký thỏa thuận ly hôn. Nói là để lại cho nhau một sự đảm bảo. Cô ta lúc đó còn cười, nói cả đời này cũng không dùng đến thứ này. Không ngờ chỉ trong 3 năm ngắn ngủi, lời tiên đoán đã thành sự thật. Cô ta đột nhiên nắm lấy tay tôi, giọng điệu có ý cầu xin. Anh Phàm, em và anh Trạch thật sự không có gì, chỉ là quan hệ cấp trên cấp dưới bình thường. Cậu ấy còn trẻ không hiểu chuyện, em quan tâm cậu ấy một chút. Anh đừng để trong lòng được không? Chúng ta kết hôn 10 năm rồi, sớm đã là người nhà. Anh thật sự muốn vì chút chuyện nhỏ này mà chia tay với em sao? Chút chuyện nhỏ? Tôi nhìn cô ta, tim như bị hàng ngàn cây kim đâm vào đau đớn. 10 năm này, tôi vì công ty mà làm hỏng cả sức khỏe. Năm ngoái vì chạy deadline bản thảo hân mang mà ngất xỉu trong văn phòng. Lúc tỉnh dậy Liễu Như Yên không những không ở bên giường bệnh mà còn đang đi cùng Trần Trạch tham gia tiệc rượu. Tôi đã vì cô ta mà đỡ bao nhiêu lời xỉa xó. Dì của cô ta muốn biển thủ quỹ công ty để chơi chứng khoán, là tôi đã đứng ra tranh luận. Cuối cùng bị bà dì đó đẩy ngã xuống đất, đầu gối bầm tím một mảng lớn. Tôi đã dọn dẹp không biết bao nhiêu mớ hỗn độn cho cô ta. Mấy dự án Trần Trạch làm hỏng đều là tôi thức đêm sửa lại phương án mới cứu vãn được. Trong mắt cô ta, những ấm ức này đều chỉ là chuyện nhỏ. Liễu Như Yên, tôi rút tay về. Băng giày 3 thước không phải chỉ do một ngày lạnh. Anh không phải vì một chiếc xe, một cái đồng hồ mà ly hôn với em, mà vì anh mệt rồi, không muốn chờ đợi nữa, không muốn lừa mình dối người nữa. Tôi quay người tiếp tục thu dọn đồ đạc. Thứ đầu tiên ném vào thùng rác là tấm áp phích ngôi sao bóng rổ kia. Đó là món quà sinh nhật 30 tuổi Liễu Như Yên tặng tôi. Cô ta nói, biết anh thích em, đặc biệt nhờ bạn xách tay từ nước ngoài về. Giờ nhìn lại thật mỉa mai. Rồi đến cặp cốc đôi của chúng tôi. Trên thân cốc khắc tên Diệp Phàm và Như Yên, là món quà kỷ niệm ngày cưới năm ngoái tôi đặt làm. Còn có món quà đầu tiên cô ta tặng tôi, đến một mô hình bóng rổ thủ công. Là lần đầu tiên cô ta nhận lương, tự mua nguyên liệu tự tay làm. Lúc đó cô ta nói sau này chúng ta có tiền, em đưa anh đi xem một trận NBA thật sự. Liễu Như Yên lao tới muốn nhặt lại mô hình bóng rổ, nhưng bị tôi ngăn lại. Những thứ này anh không cần nữa. Cô ta nhìn tôi vành mắt đỏ hoe. Vậy nhẫn cưới thì sao? Anh cũng muốn vứt à? Tôi sờ vào chiếc nhẫn kim cương trên tay. Đây là chiếc nhẫn chúng tôi mua khi kết hôn. Không lớn, chỉ 30 ly. Đã ở bên tôi 10 năm. Tôi do dự một chút, rồi tháo nó ra, ném vào thùng rác. Chúng ta ly hôn rồi. Giữ lại nó cũng vô dụng. Liễu Như Yên đột nhiên ngồi bệt xuống đất, hai tay ôm mặt khóc nức nở. Bờ vai run lên không ngừng vì tiếng nấc. Trông như một đứa trẻ vừa chịu tổn thương trời giáng. Nhìn bóng lưng cô ta lòng tôi không một gợn sóng. Nếu là trước đây tôi sẽ đau lòng ngồi xuống dỗ dành, sẽ chủ động xin lỗi cô ta, dù cho người sai không phải là tôi. Nhưng bây giờ tôi chỉ thấy nhẹ nhõm, như vừa trút được gánh nặng đã mang quá lâu. Nửa tháng tiếp theo, Liễu Như Yên bắt đầu chế độ níu kéo điên cuồng. Mỗi sáng 7 giờ, cô ta đều đúng giờ xuất hiện dưới lầu công ty, phấn khởi tay xách theo sữa đậu nành và quẩy mà trước đây tôi thích ăn. Bất kể mưa gió, cô ta đều đứng đó trong gió lạnh chờ tôi. Buổi trưa sẽ cho người giao một bó hoa lớn đến văn phòng tôi, hoa hồng, hoa ly, hoa hướng dương, thay đổi liên tục. Trên tấm thiệp luôn viết, anh Phàm em sai rồi, quay về đi được không? Thậm chí còn thuê công ty quảng cáo treo một băng rôn khổng lồ treo trên tường của tòa nhà văn phòng đối diện công ty. Phong khởi trên đó viết, Diệp Phàm em yêu anh, hãy cho em thêm một cơ hội. Khiến người đi đường hiếu kỳ đứng lại xem. Đồng nghiệp không biết chuyện đều ngưỡng mộ tôi, nói tôi có một người vợ cũ yêu mình như vậy. Chỉ có đội của tôi biết. Cô ta chỉ sợ công ty phá sản, muốn chúng tôi quay về lấp lỗ hổng. Anh Phàm, anh tuyệt đối đừng mềm lòng. Tiểu Mãn ném bó hoa hướng dương Liễu Như Yên vừa gửi vào thùng rác, giận dỗi nói, em nghe đồng nghiệp cũ lão Trương nói, từ khi chúng ta đi, doanh thu của công ty giảm thẳng 80%. Dự án tiếp theo của Hân Mang không ai tiếp nhận, mấy khách hàng cũ đều hủy hợp đồng rồi. Giờ công ty đang nợ lương nhân viên. Đúng thế, Trần Trạch bây giờ được Liễu Như Yên đẩy lên làm giám đốc sáng tạo tạm thời, nhưng cậu ta ngay cả khung phương án cơ bản cũng không dựng nổi. Lần trước làm bài thuyết trình cho một khách hàng, làm sai cả định vị khách hàng mục tiêu, bị khách hàng mắng xối xả ngay tại chỗ, nói còn không bằng thực tập sinh làm. Anh Kiều nói thêm, hôm qua cậu ấy gặp lão Trương trong thang máy. Lão Trương lén than thở với cậu ấy là công ty bây giờ lòng người hoang mang,
Nhân viên cũ hoặc là bị Trần Trạch chèn ép đuổi đi, hoặc là tự động nghỉ việc. Những người còn lại toàn là người mới, không có kinh nghiệm, hoàn toàn không gánh vác nổi. Tôi gật đầu bảo họ yên tâm. Mấy trò vặt vãnh này của Liễu Như Yên tôi sớm đã nhìn thấu rồi. Cô ta không phải thật lòng muốn níu kéo tôi, mà chỉ sợ công ty sụp đổ, muốn chúng tôi quay về dọn dẹp mớ hỗn độn cho cô ta. Đồ ăn sáng cô ta tôi nhờ lễ tân chuyển cho cô lao công trong công ty, hoa cô ta gửi. Tôi bảo mọi người trong nhóm chia nhau cắm vào bình hoa trong phòng họp để trang trí. Băng rôn cô ta treo. Tôi nhờ thằng bảo vệ liên hệ ban quản lý tòa nhà vì ảnh hưởng hình ảnh công ty. Liễu Như Yên thấy tôi dầu muối không thấm, cuối cùng cũng không đến chặn tôi hàng ngày. Tôi đã nghĩ cuối cùng cô ta cũng từ bỏ. Không ngờ tối thứ 6 hôm đó, lúc tôi đi siêu thị mua đồ thì chạm mặt cô ta và Trần Trạch. Họ khoác tay nhau rất thân mật, đang chọn bim bim ở khu đồ ăn vặt. Trần Trạch như một đứa trẻ chưa lớn, dựa vào lòng Liễu Như Yên, tay chỉ vào các vị trên kệ, nũng nịu: "Chị Như Yên, em muốn vị cà chua này, cả vị dưa chuột kia nữa. Còn cả vị phô mai mỗi vị một gói." Liễu Như Yên cưng chiều xoa đầu cậu ta, lấy một gói bim bim bỏ vào giỏ hàng. "Được, mua. Em muốn ăn bao nhiêu thì mua bấy nhiêu, nhưng mà chúng ta lấy thêm." Tôi vô thức muốn né đi, nhưng lại bị Liễu Như Yên phát hiện. Cô ta lập tức buông tay Trần Trạch ra, vội vàng bước tới, giọng điệu hoảng hốt: "Anh Phàm, anh đừng hiểu lầm. Em với anh Trạch chỉ là tiện đường đi siêu thị thôi. Tuần sau cậu ấy phải đi công tác, em mua giúp cậu ấy ít đồ ăn vặt mang đi đường." Trần Trạch cũng đi tới, giả vờ nói: "Giám đốc đa, tuy là lỗi của em, là em cứ đòi chị Như Yên đi cùng. Anh đừng trách chị ấy. Trong lòng chị ấy vẫn còn có anh đừng giận chị ấy nữa." Nhìn bộ dạng tung hứng giả tạo của họ, tôi chỉ thấy vừa nực cười vừa đáng thương. Lời nói dối của Liễu Như Yên ngày càng rẻ tiền, ngay cả việc bịa ra một cái cớ cho ra hồn cũng lười suy nghĩ. Tôi lách qua họ đi thẳng đến quầy thu ngân. Bây giờ tôi chỉ muốn nhanh chóng về nhà, họp video với cả nhóm, thảo luận phương án cho dự án mới. Tuần sau không có thời gian dây dưa với họ. Liễu Như Yên lại kéo tay tôi không cho tôi đi. "Anh Phàm, anh cho em thêm một cơ hội nữa được không? Em thật sự biết sai rồi, em sau này không bao giờ qua lại với anh Trạch nữa. Em đổi việc cậu ta được không? Anh có muốn kết án tử hình em, cũng phải cho em một lời báo trước chứ. Đừng đột ngột như vậy với em thật sự không chịu nổi." Giọng cô ta nghẹn ngào, các ngón tay trắng bạch vì dùng sức, móng tay gần như bấm vào cánh tay tôi. Tôi lắc đầu gạt mạnh tay cô ta ra. "Liễu Như Yên, cơ hội anh đã cho em rất nhiều lần rồi. Lần trước em đi suối nước nóng với Trần Trạch, anh không nói gì. Lần trước em mua bút máy cho cậu ta, bằng tiền phạt của đội anh vẫn không nói gì. Là em tự mình không trân trọng. Bây giờ nói những lời này quá muộn rồi." Nói xong tôi không quay đầu lại, rảo bước ra khỏi siêu thị. Sau lưng vọng lại tiếng gào giận dữ của Liễu Như Yên và tiếng dỗ dành của Trần Trạch. Tôi lại cảm thấy vô cùng nhẹ nhõm. Tôi khởi động xe, nhìn ánh đèn siêu thị ngày càng xa, trong lòng thầm nói một câu: "Liễu Như Yên, tạm biệt, không bao giờ gặp lại." Liễu Như Yên không bao giờ đến tìm tôi nữa. Tôi chỉ nghe được vài tin tức rời rạc về cô ta từ miệng các thành viên trong nhóm. Công ty kinh doanh tiếp tục lao dốc, khách hàng mất đi hàng loạt. Trần Trạch sau khi lên làm giám đốc sáng tạo, chỉ biết đề bạt những kẻ nịnh bợ, những nhân viên cũ có năng lực hoặc bị chèn ép đuổi đi, hoặc tự động nghỉ việc. Có lần tôi tham gia một hội nghị thượng đỉnh của ngành. Ở cửa hội trường tôi gặp lão Trương, đồng nghiệp cũ. Anh ta lén kéo tôi đến một góc khuất, hạ thấp giọng than thở: "Diệp Phàm, cậu đi là đúng rồi. Trần Trạch bây giờ ở công ty làm mưa làm gió, giảm lương điên cuồng, nói công ty đang kẹt vốn, không gánh nổi lương của nhân viên bình thường, giảm thẳng 30%, không chấp nhận thì cuốn gói ra đi. Nhân viên cũ đi hết rồi, giờ trong công ty toàn là người mới tốt nghiệp, không có ai gánh vác nổi việc. Liễu tổng ngày nào cũng bị khách hàng chửi, tóc bạc đi nhiều, trông đáng thương lắm." Tôi không đáp lời, nhưng trong lòng không thấy bất ngờ. Trần Trạch chưa bao giờ là người làm được việc, cậu ta chỉ biết làm nũng cướp công. Liễu Như Yên đẩy cậu ta lên vị trí đó chẳng qua là vì thích mà thôi. 3 tháng sau, tôi đọc được tin tức công ty của Liễu Như Yên tuyên bố phá sản. Trên báo tiêu đề rất chói mắt, gã khổng lồ quảng cáo một thời, quảng cáo Như Yên sụp đổ. CEO Liễu Như Yên nợ nần hàng chục triệu, tài sản dưới tên bị phong tỏa. Trong tin tức nói chi tiết, Liễu Như Yên vì muốn cứu vãn tình thế của công ty đã mạo hiểm vay nóng 5 triệu. Kết quả là Trần Trạch nhân lúc cô ta không để ý, lén biển thủ quỹ công ty đi chơi cổ phiếu, vừa hay gặp lúc thị trường chứng khoán lao dốc mất trắng. Cuối cùng Liễu Như Yên không những không trả nổi khoản vay nóng, mà còn nợ nhà cung cấp 3 triệu tiền hàng, không còn đường nào khác đành phải tuyên bố phá sản. Mỉa mai hơn nữa là Trần Trạch đã cuộn đi 500.000 tiền cuối cùng còn lại của công ty, trốn đi tỉnh khác, từ đó bật vô âm tín. Ngay cả điện thoại của Liễu Như Yên cũng tắt tin tức đi. Lòng tôi không một gợn sóng. Đó là con đường Liễu Như Yên tự chọn. Cô ta thiên vị hồ đồ, vô trách nhiệm, hậu quả chỉ có thể tự mình gánh chịu. Chiều hôm đó, quảng cáo phong khởi tổ chức cuộc họp tổng kết năm. Lộ Trạch đứng trên sân khấu, trước mặt toàn thể nhân viên, tuyên bố tôi được thăng chức làm giám đốc sáng tạo của công ty, phụ trách toàn bộ màu sáng tạo. Lương tăng thêm 50%, đồng thời đội của tôi cũng toàn bộ được thăng chức tăng lương. Anh Kiều trở thành quản lý bộ phận thiết kế, Tiểu Mãn trở thành trưởng bộ phận biên kịch, ngay cả người mới, nhà thiết kế mới vào làm chưa lâu cũng được thăng chức làm trưởng nhóm. Khuôn mặt ai cũng tràn ngập niềm vui. Tan họp, cả nhóm vây quanh tôi, hào hứng thảo luận xem đi đâu ăn mừng. Anh Kiều đề nghị đi nghỉ mát ở biển, nói muốn xem bình minh thư giãn tâm trạng. Tiểu Mãn nói muốn đi ngâm suối nước nóng.
giảm bớt mệt mỏi thời gian qua. Mấy nhà thiết kế trẻ thì muốn đến công viên giải trí, ôn lại tuổi thơ. Mọi người mỗi người một ý, ồn ào náo nhiệt như một đám trẻ con vừa được cho kẹo. Nghe các cậu hết, tôi cười nói, lần này chúng ta chơi cho đã. Mọi chi phí tôi bao. Buổi tối chúng tôi ăn tối tại một nhà hàng ven sông. Vừa ngồi xuống đã nghe bàn bên cạnh bàn tán về tôi. Biết gì không, cái cô Liễu Như Yên trước đây cùng với giám đốc Diệp Á, công ty phá sản rồi. Còn vì không trả nổi vay nóng mà bị kiện. Một người phụ nữ mặc đồ công sở nói, thật hay giả vậy? Tôi nhớ trước đây cô ta lợi hại lắm mà, sao lại ra nông nỗi này? Người đàn ông bên cạnh cô ta nói, còn không phải vì cái cậu trợ lý tên Trần Trạch à? Nghe nói Liễu Như Yên, vì cậu ta mà ép đội ngũ nòng cốt của công ty phải đi hết. Cuối cùng chính mình cũng ngã sấp mặt, vẫn là giám đốc Diệp lợi hại, rời khỏi Liễu Như Yên sau, sự nghiệp ngày càng tốt. Đúng là người đàn ông thông minh, tôi nghe họ bàn tán. Không lên tiếng, chỉ gắp thêm một miếng thịt cho mọi người. Ăn đi, đừng để nguội. Anh Kiều ghé sát lại nói nhỏ, anh Phàm anh đừng để ý lời họ nói. Tôi cười cười, anh không để ý. Anh bây giờ sống rất tốt, thế là đủ rồi. Đúng vậy, bây giờ tôi sống rất tốt, có công việc mình yêu thích, có đội ngũ luôn ủng hộ, tôi có sức khỏe tốt. Không bao giờ phải đau lòng vì những lời nói dối của Liễu Như Yên, không cần phải chịu ấm ức vì sự thiên vị của cô ta. Ăn cơm xong, chúng tôi đi dạo ven sông, gió đêm thổi qua má, mang theo hương hoa thoang thoảng. Anh Kiều đột nhiên nói, anh Phàm, anh xem trăng tối nay tròn thật. Tôi ngẩng đầu lên, vầng trăng treo trên trời, sáng và dịu dàng. Tôi nhớ đến vầng trăng của 10 năm trước, lúc đó tôi đã nghĩ Liễu Như Yên là mặt trăng của tôi. Sau này mới phát hiện chính tôi cũng có thể trở thành mặt trăng. Đúng vậy, tôi cười nói, sau này trăng sẽ còn tròn hơn nữa. Tương lai còn rất dài, những ngày không có Liễu Như Yên, tôi sẽ sống tốt hơn, đội của tôi cũng sẽ ngày càng tốt hơn. Những vết thương trong quá khứ sẽ trở thành huân chương của sự trưởng thành, nhắc nhở tôi phải trân trọng hiện tại, sống một cuộc đời thật tốt.